Người ra biển cả ngày chỉ bắt được vài con qua. Về nhà mặt mày ủ rũ liền trút giận lên người nhà. Anh Năm, chắc anh cả và mấy anh kia về rồi. Chúng ta cùng nhau đi giúp họ nhận hàng. Được, mẹ mừng. Tôi cũng đi nữa. Không cần đâu, chỉ cần tôi và bố đi là được. Thím nhỏ không câu được cá, liền luộc ít củ ấu, còn gói mấy quả xoài và 2 chùm nho lớn, chuẩn bị mang đến nhà cụ bà. Vừa ra khỏi cửa, vừa hay gặp Hà Trác Vũ và mấy người kia trở về. Về nhanh vậy sao? Chẳng lẽ không bắt được con cá nào? Vương Xuân Hoa mặt mày ủ rũ, nhìn thấy trái cây trong tay Đoàn Tiểu Vân, sắc mặt có vẻ tươi tắn hơn chút. Tiểu Vân, con đến đón chúng ta sao? Không phải, con đi biếu cụ bà ít trái cây. Mặt Vương Xuân Hoa lập tức dài ra. Quang Tông Diệu Tổ mấy anh em ở nhà cô à? Không có, hừ. Vương Xuân Hoa đen mặt bỏ đi, vẻ mặt như thể ai nợ cô ta mấy triệu vậy. Thím Tư đừng để ý, anh ta không bắt được cá, tâm trạng không tốt. Chúng tôi về trước đây. Vâng, không sao đâu. Tâm Tiểu Vân không bị ảnh hưởng, lấy chồng nhà cụ bà bên cạnh. Con dâu anh cũng hào phóng thật, nhưng cũng không thể thiên vị như vậy. Chắc chị dâu không vui rồi. Tiểu Vân mua đồ muốn cho ai thì cho, ai không vui thì tự chuốc lấy. Chị dâu đối với Tiểu Vân xưa nay không có sắc mặt tốt. Tiểu Vân sao có thể mang trái cây cho chị ta được? Hai người này vừa mới làm lành được mấy ngày, nhanh vậy đã lại gây gổ rồi. Vương Xuân Hoa về đến nhà, 4 đứa con trai không có đứa nào ở nhà. Sân nhà đầy phân gà. Ra biển cả ngày mệt chết mệt, không kiếm được tiền. Về đến nhà thì bếp lạnh tanh, còn cả một đống bể bộn ngoài sân đang chờ cô ta dọn dẹp. Bực bội khó chịu, Vương Xuân Hoa tức đến phát điên. Quang Tông Diệu Tổ, các con chớt hết đi cho mẹ. Hà Trác Văn đi theo sau giật mình. Tôi đi bắt mấy thằng nhóc thối tha kia về. Là trời rồi, nói xong liền muốn chuồn em. Đứng lại. Anh đi đâu đấy? Không thể dưới đất toàn phân gà à? Còn không mau quét sạch, tối nay đừng hòng ăn cơm. Nếu không quét, anh cút về với mẹ anh đi. Hà Trác Văn chỉ đánh lặng lẽ nhặt cái chổi đổ ở góc tường lên, bắt đầu quét dọn. Bố mẹ anh đúng là thiên vị. Vợ chồng tháng Tư ra biển, một người đi cùng ra biển, một người ở nhà nấu cơm làm việc nhà. Vợ chồng tháng Tư vừa về đến nhà là có cơm ăn ngay. Còn tôi thì sao? Chẳng ai giúp tôi việc gì. Gà cũng không ai giúp tôi cho ăn, cơm cũng không ai giúp tôi nấu. Tôi nửa đêm ra biển về, còn phải nấu cơm cho mấy ông tướng nhà anh ăn. Hôm qua bố nói hôm nay cùng chúng ta ra biển, chẳng phải anh nói không cần sao? Rõ ràng là tự anh lo lắng, phải chia một nửa tiền cho bố, không muốn để bố cùng đi. Vậy còn mẹ anh thì sao? Bà ấy có thể ở nhà nấu cơm đợi Đoàn Tiểu Vân về. Sao không thể qua giúp tôi cho gà ăn, nấu cơm? Tôi còn sinh cho nhà họ Hà các anh 4 đứa con trai. Đoàn Tiểu Vân có công lao gì? Anh xem bố mẹ anh đối xử với cậu ta tốt thế nào, bao nhiêu là trái cây, nhìn là biết hôm nay bố anh đi chợ mua về. Họ đúng là thiên vị. Còn anh thì cứ nhớ thương nhà thằng Tư, chia cho nó một thùng đậu tương. Nó có coi anh là anh không? Có trái cây cũng không cho anh. Trưa nay mấy anh em anh Quang ăn cơm, không phải mẹ tôi qua làm. Hôm qua mẹ tôi nói tối qua nấu cơm, là chính anh nói tối anh về nấu là được. Hơn nữa đã chia nhà rồi, bố mẹ ở cùng vợ chồng anh Năm, giúp họ làm thêm chút việc cũng là bình thường mà. Trước khi chia nhà, bố mẹ cũng làm không ít việc. Họ còn nhường cả nhà mới cho chúng ta rồi. Sao lại là thiên vị? Quang Tông Diệu Tổ không phải cháu nội của ông ấy. Ông ấy qua nấu cho một bữa cơm thì sao? Anh không phải con trai ông ấy à? Ông ấy qua giúp đỡ chút việc thì sao? Mẹ anh trước kia cũng làm không ít. Tôi làm ít à? Tôi không có số tốt như Đoàn Tiểu Vân. Nhà mẹ đẻ có tiền, chồng lại biết kiếm tiền. Ở nhà chẳng cần làm gì, cả nhà ăn ngon mặc đẹp cung phụng cậu ta. Không giống tôi là con trâu làm ngựa cho các người. Làm trâu làm ngựa. Anh cũng biết tôi là con trai của bố mẹ tôi. Tôi còn là con trưởng nữa đấy. Khi chia nhà, sao anh không giữ bố mẹ tôi ở lại đây mà ở? Cứ luôn miệng nói Đoàn Tiểu Vân thế này thế kia. Anh sao không học người ta? Đoàn Tiểu Vân, Tông Diệu Tổ không phải cháu nội của ông ấy. Ông ấy qua nấu cho một bữa cơm thì sao? Anh không phải con trai ông ấy à? Ông ấy qua giúp đỡ chút việc thì sao? Mẹ anh trước kia cũng làm không ít. Tôi làm ít à? Tôi không có số tốt như Đoàn Tiểu Vân. Nhà mẹ đẻ có tiền, chồng lại biết kiếm tiền. Ở nhà chẳng cần làm gì, cả nhà ăn ngon mặc đẹp cung phụng cậu ta. Không giống tôi là con trâu, làm trâu làm ngựa cho các người.
Anh cũng biết tôi là con trai của bố mẹ tôi. Tôi còn là con trưởng nữa đấy. Khi chia nhà, sao anh không giữ bố mẹ tôi ở lại đây mà ở? Cứ luôn miệng nói Đoàn Tiểu Vân thế này thế kia. Anh sao không học người ta, Đoàn Tiểu Vân? Đón người ta về dưỡng già, lại không muốn nuôi bố mẹ tôi, lại còn muốn bố mẹ tôi làm việc cho anh. Anh có thấy áy náy không? Nói xong, cô ta vứt cái chổi, mở cửa sân đi ra ngoài. Bố, chú Út vừa mang trái cây và củ ấu đến cho chúng ta. Thấy bố mẹ cãi nhau nên chú ấy về rồi. Chị nói đây là đồ hôm nay chú ấy và Thím Út đi chợ phiên. Thím Út mua. Mẹ, con xin lỗi. Gà chạy ra ngoài. Là do chúng con vào nhặt trứng không đóng cửa cẩn thận. Bà nội nói gà và lợn đều đã cho ăn no rồi. Rau cũng đã tưới nước rồi. Lát nữa chúng con đi lùa vịt về. Mẹ, trưa nay chúng con ăn cơm ở nhà chú Út. Cửa phòng mẹ khóa rồi. Bà nội không vào được để lấy gạo nấu cơm. Vương Xuân Hoa lúc này mới nhớ ra mình đã để hũ gạo trong phòng. Hà Trác Vân quay đầu nhìn Vương Xuân Hoa một cái, cười lạnh một tiếng, rồi đi ra ngoài. Bố anh đúng là tính khí chó má. Chẳng phải tại tôi bận quá quên mất sao? Tôi đi lùa vịt về đây. Tôi rửa rau, tôi nhóm lửa. Tôi rửa rau, tôi nhóm lửa. Không cần, không cần. Con trai không cần làm việc nhà. Các con nhất định phải học hành chăm chỉ, thi đỗ đại học, sau này làm dạng danh mẹ nhé.